Xin chào mọi người, hôm nay gia đình mình sẽ đưa mọi người đi khám phá thêm Kuala Lumpur với những điểm đến nổi bật như tháp đôi Petronas, siêu thị Nhật Bản Isetan, khu ẩm thực nhộn nhịp, công viên KACC có sân chơi trẻ em và tòa nhà Sultan Abdul Samad cổ kính. Và nhà mình cũng sẽ hướng dẫn nhanh cách mua vé tàu điện ngầm ở Kuala Lumpur, phương tiện cực kỳ tiện lợi để đi lại giữa các điểm tham quan. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé! Lịch trình của ngày hôm nay sẽ là đầu tiên chúng ta sẽ đến tháp đôi, đi siêu thị và khám phá khu ẩm thực. Sau đó chúng ta sẽ ra công viên phía sau tháp đôi cũng như khu vui chơi cho trẻ em và cuối cùng đến tòa nhà Sultan Abdul Samad. Nhà mình bắt xe Grab để đi từ khách sạn đến tháp đôi Petronas. Từ khách sạn nhà mình đến tháp đôi thì chỉ cách khoảng 10 phút đi xe ô tô. Bây giờ nhà mình đang ở dưới chân của tháp đôi Petronas. Đứng dưới chân tháp đôi Petronas, mình thực sự cảm thấy nhỏ bé trước công trình khổng lồ này. Hai tòa tháp vươn cao 452 m, sừng sững giữa bầu trời xanh. Tòa tháp đôi này thì thường mở cửa từ 10 giờ đến 18 giờ hàng ngày và đóng cửa ngày thứ Hai. Nhà mình đang trên đường đi tìm khu ẩm thực của tòa tháp đôi này, nên bây giờ nhà mình sẽ đi thang máy xuống dưới này xem có gì không nha. Ở dưới này có một cái siêu thị này. Đây là một siêu thị Nhật Bản nằm ngay trong tòa tháp đôi tên là Isetan. Ấn tượng đầu tiên là không gian rất sáng sủa, sạch sẽ và sang trọng. Các gian hàng được sắp xếp gọn gàng, từng khu một đều có bảng chỉ dẫn rõ ràng nên rất dễ tìm. Không khí ở đây khá yên tĩnh, không ồn ào như nhiều siêu thị khác, tạo cảm giác mua sắm thoải mái hơn. Ở đây có đủ mọi thứ, quần áo thời trang, mỹ phẩm, đồ gia dụng và cả những sản phẩm chỉ nhìn thôi đã thấy rất Nhật. Nhà mình dừng lại lâu nhất ở khu thực phẩm, quầy sushi và sashimi bày biện đẹp mắt, có cả hộp cơm bento xinh xinh trông rất hấp dẫn. Ở quầy này mọi người còn có thể đặt những món ăn nóng như ở trên bảng này này. Giá cả thì dao động khoảng từ 22 đến khoảng 30 ringgit cho một món. Và ngay bên cạnh thì sẽ có bàn ghế cho mọi người ngồi đây ăn luôn. Về giá cả, phải nói là Isetan hơi cao hơn so với siêu thị bình dân của Malaysia, nhưng đổi lại hàng hóa rất chất lượng, đa số được nhập khẩu từ Nhật. Trái cây nhập khẩu như nho, táo Nhật được đóng gói đẹp mắt, giá cũng cao hơn bình thường nhưng nhìn cũng rất tươi ngon. Khu thực phẩm tươi sống ở đây khá đặc biệt. Quầy sashimi được trưng bày bắt mắt, cá cắt lát đều tăm tắp, có cả cá hồi, cá ngừ và nhiều loài hải sản khác. Một hộp sashimi cỡ nhỏ có giá khoảng 20 đến 30 ringgit, còn những hộp lớn hơn có thể lên tới 50 đến 60 ringgit. Phía bên này có một cái quầy bán các loại bánh này. Còn đằng này thì có thêm cả những hạt và trái cây sấy khô. Và phía ngoài này cũng có một quầy bán bánh mì Nhật này. Nhà mình sẽ mua một cái bánh waffle này với giá 3,4 ringgit, tức là khoảng 21.000 đồng. Mùi hương từ quầy bánh mì Nhật này lan tỏa khắp khu, khiến mình phải muốn mua thử tất cả mọi thứ ở đây mọi người ạ. Phía đằng này có cái bánh kaya pan trông cũng khá là ngon này.
Nhà mình cũng sẽ mua thử một cái với giá 3 ringgit, tức là khoảng 19.000 đồng. Bánh này mình thấy họ làm vừa bóng, mềm lại xốp, trông rất là bắt mắt luôn. Bánh mì ở đây mình thấy họ làm tươi mới hàng ngày mọi người ạ. Còn có rất nhiều các loại bánh mì khác nhau nữa được bày bán ở đây. Nhưng mà chắc thôi nhà mình chỉ mua 2 cái này thôi, vì nhà mình còn muốn lên quầy food court ở trên kia để ăn nữa mà. Good. Very good. Bây giờ nhà mình sẽ đi tìm thang máy để lên tầng 1. Mình có hỏi bảo vệ và họ bảo là ở trên tầng 1 thì sẽ là khu ẩm thực của tòa nhà tháp đôi này. Trung tâm thương mại này thì có tất cả là 6 tầng. Đây là cái chỗ buffet ở giữa thì phải. Đây, và bây giờ nhà mình sẽ lên khu ẩm thực ở trên tầng 1. Khu trung tâm thương mại Surya KACC này tọa lạc ngay bên dưới tòa tháp đôi với hơn 400 cửa hàng mua sắm, bao gồm các thương hiệu xa xỉ và nhà hàng. Sau khi mua sắm xong, nhà mình lên tầng 1 là khu ẩm thực bên trong Surya KACC, ngay dưới chân tháp đôi Petronas. Ngay phía đầu này mình đã thấy ngay một cửa hàng bán mì curry laksa này. Đây là menu của quán nha mọi người. Ở đây mình thấy có bán rất nhiều các cái món đặc trưng của Malaysia, ví dụ như là curry laksa hoặc là nasi lemak. Bây giờ nhà mình sẽ gọi một suất curry laksa với giá 15,9 ringgit, tức là khoảng 93,5 nghìn đồng. Không biết. Mình thấy đây thực sự là một thiên đường ăn uống, có hơn 30 gian hàng lớn nhỏ, bày bán đủ các loại món ăn từ Malaysia đến quốc tế. Mình sẽ đi một vòng để cho mọi người xem ở đây có bán những món gì nha. Khu này mở cửa từ 10 giờ sáng đến 10 giờ tối. Vào giờ trưa hay sau 6 giờ tối, chỗ này lúc nào cũng đông nghịt. Người dân địa phương, dân văn phòng, khách du lịch, tất cả cùng tập trung, tạo nên không khí vừa nhộn nhịp vừa gần gũi. Ẩm thực ở đây thì vô cùng đa dạng. Mọi người có thể tìm thấy các món truyền thống Malaysia như nasi lemak, tức là cơm dừa ăn kèm với sambal cay nồng, roti canai mềm dẻo chấm cà ri, hay sa tế nướng thơm phức. Bên cạnh đó cũng có đủ món Nhật, Hàn, Trung Quốc, thậm chí cả đồ Tây như là McDonald's, KFC, Pizza Hut, nên ai cũng dễ chọn được món mình thích. Ngoài những gian hàng ẩm thực bên trong thì mình thấy phía ngoài này cũng có một vài nhà hàng riêng này. Ví dụ như là nhà hàng này là bán món Thái, rồi bên cạnh bán sushi, rồi nhà hàng phía bên cạnh này thì bán cánh gà rán. Nhưng mà chắc là nhà mình sẽ chọn một trong những gian hàng phía bên food court này để ăn. Giá cả cũng khá dễ chịu. Một phần ăn no bụng thì chỉ từ 10 đến 20 ringgit. Những món ăn đặc biệt hoặc nhập khẩu thì khoảng 30 đến 40 ringgit. Với vị trí ngay trung tâm Kuala Lumpur thì mức giá này quá hợp lý. Mọi người được ngồi ăn với một không gian sạch sẽ và mát lạnh. Mình đặc biệt ấn tượng với sự đa dạng món ăn được bày bán. Chỉ cần đi dạo một vòng thôi, bạn đã thấy từ mùi cà ri nồng nàn, mùi sa tế nướng thơm phức, cho đến hương thơm phô mai béo ngậy từ quầy pizza. Mỗi gian hàng đều có bảng menu lớn, có cả hình ảnh minh họa và giá tiền, nên rất dễ gọi món, kể cả khi bạn không rành tiếng địa phương. Ở cái quầy này mình thấy rất là hay này, mọi người có thể tự chọn cái mà mình thích. Mỗi một màu thì là sẽ có một giá khác nhau, xong sau đó mang ra và họ sẽ làm lẩu cho mình.
Không gian ăn uống rộng rãi, sáng sủa, bàn ghế được sắp xếp gọn gàng, có khu cho nhóm bạn đông và có cả bàn nhỏ cho khách đi một mình. Nhân viên dọn dẹp khá nhanh nên khu vực này luôn sạch sẽ, không bị bừa bộn. Ở cửa hàng này thì mình sẽ gọi số 5, tức là món cơm gà nấu trong nồi đất với cá mặn, giá 14 ringgit cho một suất, tức là khoảng 88.000 đồng. Ngoài ra, một số quầy còn cho bạn nhìn thấy đầu bếp chế biến trực tiếp ngay trước mắt. Khu ẩm thực này không chỉ dành cho khách du lịch mà còn là nơi người dân địa phương thường xuyên lui tới. Vì vậy, ăn ở đây mọi người vừa có cơ hội thưởng thức đồ ăn ngon, vừa có thể quan sát nhịp sống thường ngày của người Kuala Lumpur. Và mình thấy là mấy quán này họ cũng hay làm những món ăn minh họa, rất là dễ để cho mọi người có thể hình dung xem là món đấy sẽ trông như thế nào. Nên là mọi người không hề lo khi không biết tiếng Mã Lai nha. Có quá nhiều món mọi người ơi, nên là mình bây giờ đang không biết chọn món nào cả. Còn mọi người thì sao? Nếu mà đến chỗ khu này thì mọi người muốn ăn món nào? Hãy comment cho mình biết với nhé. Và thế là mình cũng đã chuẩn bị đi hết một vòng ở cái khu ẩm thực này rồi. Bây giờ nhà mình sẽ đi ra tìm chỗ ngồi và thưởng thức các món ăn nha mọi người. Nhà mình quyết định chọn bàn ngay cạnh cửa sổ này, có view nhìn ra skyline của Kuala Lumpur. Hello, xin chào mọi người, mình vừa đặt một suất curry laksa ở quán Ayam ở trong trung tâm thương mại KLCC. Đây là suất mà curry laksa mà mình đặt này. Đấy, đây là một món rất là nổi tiếng ở bên Malaysia. Món này thì mình thấy là bao gồm có mì này, có đậu này, đậu, thịt gà, trứng và tôm, cũng như là hành khô này, ớt và đậu, giá nữa mọi người ạ, có cả giá nữa. Bây giờ mình sẽ thử ăn nhé. Mời cả nhà nha. Lần này mình quyết định thử hai món rất nổi tiếng ở Malaysia. Đầu tiên là curry laksa, tô mì nước cà ri nóng hổi với nước súp béo ngậy từ nước cốt dừa, màu đỏ cam rất hấp dẫn. Một suất như này thì có giá là 15,9 ringgit, tức là khoảng 93,5 nghìn đồng. Món này thì vừa đưa lên miệng đã nghe thấy mùi thơm nồng của curry, ăn thì vị cay và béo hòa quyện. Món này rất là cay mọi người ạ. Sợi mì thì nó mỏng mỏng như thế này thôi này. Mì này không phải từ bột gạo mà sẽ là từ bột mì. Món thứ hai là clay pot chicken rice with salted fish, tức là cơm gà nấu trong nồi đất cùng cá mặn. Khi mang ra, nồi cơm vẫn còn bốc khói nghi ngút, hạt cơm ở dưới cháy cạnh giòn giòn, gà thì ướp đậm vị, mềm ngọt, xen lẫn miếng cá mặn thơm nức. Trộn đều tất cả lên, mùi thơm bốc lên khiến mình chỉ muốn ăn thật nhanh. Một suất như này thì có giá 14 ringgit, tức là khoảng 87.000 đồng. Ăn xong thì nhà mình quyết định gọi thêm một cốc bát bê chi để mang theo. Đây là menu của quán nha mọi người. Có rất nhiều các loại trà khác nhau, nhưng nhà mình quyết định chọn Signature bát bê chi với giá 10,9 ringgit, tức là khoảng 68.000 đồng. Sau khi ăn no, nhà mình quyết định đi ra phía sau tháp đôi để hít thở chút không khí trong lành ở công viên KLCC.
Hôm nay nhiệt độ khoảng 33 độ C nhưng mà trời rất là nắng mọi người ạ. Đi một tí dưới ánh nắng mà mình thấy rát cả da luôn ấy. Ở đây có đài phun nước này. Hàng ngày cứ khoảng 8 giờ tối, 9 giờ tối và 10 giờ tối thì sẽ có biểu diễn phun nước và nhạc nha mọi người. Ở đây mình thấy có rất nhiều các cây cổ thụ to mọi người ạ. Ngay cạnh tháp đôi Petronas, mọi người sẽ tìm thấy KLCC Park, một khoảng xanh rộng lớn nằm giữa trung tâm Kuala Lumpur. Công viên này được thiết kế bởi kiến trúc sư người Brazil và rộng hơn 20 ha. Nói cách khác, đây giống như một ốc đảo xanh giữa lòng thành phố hiện đại. Đi dạo trong công viên, bạn sẽ thấy những con đường lát đá uốn lượn dài hơn 1,3 cây số, rất thích hợp cho đi bộ hay chạy bộ. Hai bên đường là cây xanh, hồ nước, thảm cỏ trải dài, tạo cảm giác mát mẻ và trong lành, khác hẳn không khí sôi động và náo nhiệt ở trung tâm thương mại ngay bên cạnh. Một điểm đặc biệt khác là trong công viên còn có nhiều khu vực thư giãn nhỏ, ghế đá, bóng râm dưới tán cây và những góc nhìn tuyệt đẹp để chụp hình cùng với tòa tháp đôi phía sau. Cái đấy là Mami Esma Sufi đấy. Và tất nhiên, điểm khiến công viên này trở nên vô cùng thân thiện với gia đình chính là khu vui chơi trẻ em. Đây được xem là khu playground ngoài trời lớn nhất ở Kuala Lumpur. Toàn bộ khu này rộng khoảng 8.000 m², tức là gần bằng một sân bóng đá lớn. Bên trong có đủ các loại trò chơi cho trẻ em, cầu trượt nhiều tầng, xích đu, thang leo, hầm chui, bập bênh và cả những khu vực cát để bé tha hồ sáng tạo. Nếu bạn đi dạo khoảng 15 đến 20 phút, bạn sẽ dễ dàng tìm được một chỗ ngồi yên tĩnh để nghỉ chân, đọc sách hoặc chỉ đơn giản là ngắm cảnh. Không gian vui chơi rất mở, có cây xanh chơi bóng mát nên không quá nóng bức. Điều mình ấn tượng là tất cả đều miễn phí, bất kỳ ai cũng có thể đưa con tới đây chơi mà không tốn tiền vé. Nên là nếu mà mọi người đến Kuala Lumpur cùng với trẻ nhỏ, chắc chắn không thể bỏ qua nơi này nha. Bây giờ nhà mình đang ở dưới bến tàu điện ngầm của KLCC và mình sẽ hướng dẫn mọi người cách mua vé tàu điện ngầm nhé. Đây là bản đồ tàu điện ngầm của thành phố Kuala Lumpur. Có rất nhiều các hãng tàu điện ngầm. Đây mọi người sẽ nhìn thấy các hãng tàu điện ngầm phía bên này. Mình đang ở bến này, KLCC là tòa nhà tháp đôi mọi người ạ. Và bây giờ nhà mình định đến bến Masjid Jamek này. Tức là nhà mình sẽ đi đường tàu điện ngầm màu đỏ. Mọi người sẽ nhìn theo cái hướng xuống xem là bến cuối cùng là bến nào thì mọi người đi theo cái hướng đấy. Hướng Belapuhan Klang. Và bây giờ mình sẽ ra mua vé nhá. Ticket thì mình ra mua ở chỗ đằng này. Đây, mọi người đi theo mình. Đây, nhà mình định đi tàu điện ngầm màu đỏ. Mình ấn tiếng Anh trước đã nhá, tiếng Anh này. Mình đi tàu đường màu đỏ thì mình sẽ bấm vào đây nhá, đường màu đỏ này. Rồi, bây giờ mình sẽ chọn bến mà mình muốn đến. Bến mình muốn đến là bến Masjid Jamek đây. Bến mình đang ở đây là nó màu ghi sẵn rồi, mình không ấn được nữa. Bến mình muốn đến đây mình ấn vào nha. Đấy, một người đi sẽ mất 1,8 ringgit, rất là rẻ mọi người ạ. Nhà mình đi 2 người lớn nên bấm 2 là mất có 3,6 ringgit thôi. Ok, bây giờ mình sẽ trả bằng tiền mặt. Messi muốn nhét một cái không? Ấn vào đây. Rồi, tiếp tục. Đúng rồi. Rồi, bạn trả lại tiền cho mình.
Cho mami mượn. Ok. Mình thấy là vé đi tàu điện ngầm ở bên này khá là rẻ, nhưng mà đi taxi bên này cũng không hề đắt nha mọi người. Nếu mà mọi người đi taxi thì sẽ đắt hơn khoảng 30% của vé đi tàu điện ngầm nữa. Ok, bây giờ mình sẽ vào. Bây giờ nhà mình đang ở bến này và mình sẽ đi 1, 2, 3. Đến bến thứ 3 là mình ra luôn. Đây là tàu điện ngầm đây. Vừa đến bến này thì mình đã thấy có mấy cái gian hàng ở ngay cạnh khu tàu điện ngầm này luôn mọi người ạ. Nhưng mà trời nóng quá nên là nhà mình cũng đang không muốn ăn gì cả. Chắc là nhà mình sẽ tìm quầy bán nước để mua một chút nước để uống. Đây, và bây giờ nhà mình sẽ gọi 2 cốc, một cốc nước xoài xay và một cốc nước sữa đậu nành. Mỗi một cốc thì sẽ có giá là 3 ringgit, tức là khoảng 19.000 đồng cho một cốc. How taste right? I don't know. Taste. Nhà mình bây giờ sẽ đi bộ qua cầu này để đến tòa nhà Sultan Abdul Samad. Đó, phía bên kia cầu mọi người có thể nhìn thấy tòa nhà Sultan Abdul Samad rồi này. Rời khu tháp đôi hiện đại, nhà mình đến với một công trình mang đậm dấu ấn lịch sử, tòa nhà Sultan Abdul Samad. Khác hẳn với sự hào nhoáng của Petronas, tòa nhà này mang nét cổ kính, được xây dựng từ cuối thế kỷ thứ 19. Kiến trúc Moorish kết hợp phong cách Hồi giáo Ấn Độ, tạo nên những vòng cong đặc trưng, cùng tháp đồng hồ cao vút ở chính giữa. Đây từng là trung tâm hành chính và đến nay vẫn là nơi diễn ra nhiều sự kiện quan trọng của Malaysia. Và mọi người cũng nên đến đây để chụp ảnh lưu niệm khi đến Kuala Lumpur nhé. Bây giờ nhà mình sẽ đi tàu điện ngầm về lại khách sạn, nghỉ ngơi và bơi một chút rồi sau đó sẽ ăn tối. Mọi người nhìn này, lúc giờ tan tầm thì hầu như ở thành phố nào cũng tắc đường hết mọi người nhỉ. Phía trước kia là tòa nhà The Roberts mà nhà mình thuê kìa mọi người. Nói chung mình thấy tòa nhà này nằm rất là trung tâm, có 2 bể bơi, một bể bơi vô cực ở tầng thứ 6 và một bể bơi với view nhìn ra thành phố ở tầng thứ 42. Và lại còn có view nhìn ra tháp đôi Petronas và tòa tháp Merdeka 118 này. Và giá cả lại còn vô cùng phải chăng nữa. Nếu mà mọi người cũng đang tìm chỗ ở Kuala Lumpur thì hãy xem video trước nha. Vì quá nhớ đồ ăn Việt Nam nên nhà mình đã gọi thử phở qua ứng dụng Grab về để ăn. Nói chung là mình thấy phở ở bên Kuala Lumpur này ăn cũng ok để cho đỡ nhớ đồ ăn Việt Nam thôi mọi người ạ. Và vì hôm trước ăn thử 3 loại sầu riêng
ở chợ đêm Jalan Alor nhà mình thấy ngon quá, nên hôm nay nhà mình đã ra chợ đêm và mua hẳn một quả sầu riêng D101 về để ăn. Video trước thì nhà mình đã so sánh 3 loại sầu riêng nổi tiếng nhất ở Malaysia này, đó chính là loại D101 này, Muzang King và Blackthorn. Mọi người muốn xem 3 loại đấy khác nhau như thế nào và loại nào ngon hoặc là phù hợp với mọi người nhất thì hãy ấn vào đường link phía dưới để xem video trước nha. Nhà mình mua cả quả như thế này thì là giá 45 ringgit, tức là khoảng 280.000 đồng. Tính ra là sẽ rẻ hơn so với nếu như mà mọi người mua từng múi một. Một quả sầu riêng mà nhà mình mua này thì được 6 múi. Mà hôm trước nhà mình mua thế kia là 2 múi mà đã có giá là 38 ringgit rồi. Mình có nói chuyện với chủ quán thì thấy người ta bảo là loại này cũng vừa mới có ở Kuala Lumpur. Loại này nhà mình thấy ăn béo ngậy và ngọt, rất là thơm mùi sầu riêng và kết cấu như kiểu là sữa trứng ấy. Và hôm nay nhà mình cũng đã mua mấy cái xiên thịt sa tế này giống như là hôm qua. Một xiên thịt thì dao động từng loại, khoảng từ 2 ringgit đến 4 ringgit cho một xiên. Mình thấy mấy cái xiên thịt này tẩm ướp rất là vừa phải và ăn cũng ngon mọi người ạ. Vậy là hôm nay chúng ta đã có một ngày trọn vẹn ở Kuala Lumpur, từ biểu tượng Petronas Twin Towers, siêu thị Isetan, khu ẩm thực sôi động, công viên xanh mát đến tòa nhà Sultan Abdul Samad cổ kính. Mỗi điểm đến đều mang lại một màu sắc khác nhau, góp phần tạo nên một Kuala Lumpur đa dạng và thú vị. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình. Đừng quên ấn nút thích, chia sẻ và đăng ký kênh Ellie Nhung để không bỏ lỡ những tập tiếp theo trong hành trình Malaysia nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video sau.